Thiên la địa võng giăng khắp mặt trận, Ukraine-Nga vật lộn giành ưu thế áp đảo. Phe ly khai tiết lộ Ukraine đang tăng cường hệ thống phòng không ở Donetsk. Trong khi đó, có chuyên gia cho rằng ông Putin thăm các khu vực ở Ukraine để xác định vật tế thần trước thềm Kiev phản công. Tại sao như vậy? Đáng chú ý, có thông tin Nga dùng vũ khí bí mật để phá hủy vệ tinh Starlink ở Ukraine. Đó là gì? Giữa muôn trùng vòng vây, Nga kêu gọi các nước cùng chí hướng hợp lực chống phương Tây. Căng thẳng có thể gia tăng khi truyền thông Đan Mạch đưa tin Nga lên kế hoạch phá hoại cơ sở hạ tầng quan trọng của hàng loạt nước Bắc Âu. Một số tin tức khác, 8 máy bay ném bom của Nga tiếp cận vùng biển gần Nhật Bản. Mỹ nói đang kiềm chế căng thẳng nhưng không thể tránh khỏi xung đột ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Cảnh báo Triều Tiên có thể thử nghiệm hạt nhân trước hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Hàn. Cảnh sát Nhật Bản dùng AI quét nội dung liên quan súng và chất nổ tự chế trên mạng. Người dân Sudan khốn đốn sau 4 ngày xung đột phe phái bùng phát. Ở cuối bản tin xuất hiện phương pháp cấy ghép phổi mới, an toàn và ít đau đớn hơn. Độc đáo hòn đảo làm từ vỏ chai cho các loài chim di cư. Chìm đắm trong khu rừng hoa chuông xanh mê hoặc ở Bỉ. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế cập nhật những diễn biến đáng chú ý liên quan đến xung đột Đông Âu cùng nhiều tin tức khác trên thế giới. Thưa quý vị, chiến sự vô cùng cam go, quân đội Nga và Ukraine đều đang giăng thiên la địa võng với hy vọng có thể giành được ưu thế trước đối phương. TASS hôm 19 tháng 4 dẫn lời quan chức Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng Andrei Maroko cho biết Ukraine đang nỗ lực gấp rút tăng cường khả năng phòng không ở mặt trận chiến lược Donetsk. Ông Maroko trích dữ liệu trinh sát của Nga cho biết Ukraine đang cố gắng xây dựng hệ thống phòng không ở hướng Donetsk, trong đó tăng cường số lượng trạm giám sát cũng như các trang thiết bị và vũ khí cho lực lượng phòng không ở các địa phương Slavian, Kramatorsk và Drukovka. Vị quan chức cũng nói rằng các khí tài mà lực lượng an ninh Ukraine đang sử dụng để tăng năng lực phòng không hầu hết là do Liên Xô sản xuất, vẫn có một số là của phương Tây. Tuy nhiên, theo ông Maroko, những hệ thống mà Ukraine đang sử dụng không đủ để Kiev bảo vệ hoàn toàn không phận của mình một cách hiệu quả. Trong khi đó, ông Jan Gajin, cố vấn quyền lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng cho biết, gần đây Ukraine đã gia tăng triển khai máy bay không người lái trên mặt trận. Thưa quý vị, một diễn biến đáng chú ý gần đây là chuyến thăm của Tổng thống Nga Vladimir Putin tới các vùng lãnh thổ thuộc tỉnh Luhansk và Kherson. Các nhà phân tích thuộc Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở tại Mỹ, gọi tắt là ISW, đã đưa ra một số nhận định về mục tiêu tiềm tàng đằng sau động thái hiếm hoi của ông chủ Điện Kremlin. Theo thông tin từ Ukrainska Pravda đăng tải hôm 18 tháng 4, Viện Nghiên cứu Chiến tranh cho biết chuyến đi vừa qua đến các tỉnh Kherson và Luhansk mà quân đội Nga đang kiểm soát giúp Tổng thống Vladimir Putin thể hiện ông là một nhà lãnh đạo thời chiến. Điều này đặc biệt có ý nghĩa giữa lúc có nhiều thông tin cho thấy khả năng Ukraine đại phản công. Điện Kremlin hôm 18 tháng 4 thông báo Tổng thống Putin đã đến thăm căn cứ của lực lượng Dnipro của Nga ở tỉnh Kherson, cũng như căn cứ của lực lượng vệ binh quốc gia Vostok ở tỉnh Luhansk. Viện Nghiên cứu Chiến tranh lưu ý rằng Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng đã đến thăm tiền tuyến Avdiivka vào ngày 18 tháng 4. Do đó, có thể Điện Kremlin cố tình công bố video về chuyến thăm của lãnh đạo Putin để làm lu mờ hoạt động của ông Zelensky. Đáng chú ý, các chuyên gia cho rằng chuyến thăm của ông Putin có khả năng cao nhằm mục đích công khai xác định những lực lượng có thể trở thành vật tế thần trước các cuộc phản công tiềm tàng của Ukraine. ISW lưu ý thêm, Tổng thống Putin cũng có thể đang cố gắng cân bằng sức ảnh hưởng của quân đội với lực lượng Wagner bằng cách bổ nhiệm đại tá Alexander Lapin chịu trách nhiệm chỉ huy lực lượng ở khu vực tiền tuyến Luhansk. Ở diễn biến khác đáng chú ý, Nga được cho là đã tiết lộ vũ khí bí mật có thể phá hủy vệ tinh Starlink của SpaceX ở Ukraine. Mục tiêu của Moscow là chặn quân đội Ukraine truy cập Internet thông qua hệ thống liên lạc vệ tinh này. Thông tin trên được Washington Post dẫn báo cáo tình báo của Hoa Kỳ cho biết. Theo Washington Post, Nga đã thử nghiệm các hệ thống tác chiến điện tử Topol trong nhiều tháng, biến nó thành công cụ phá vỡ đường truyền của Starlink ở Ukraine. Moscow cũng đã thiết kế hệ thống bảo vệ các vệ tinh của mình. SpaceX, công ty sở hữu Starlink, từ chối bình luận về thông tin trên.
Vào tháng 5 năm ngoái, tỷ phú Elon Musk, ông chủ của SpaceX cho biết, vệ tinh Starlink đã thể hiện khả năng vượt trội trước những nỗ lực gây nhiễu và tấn công của Nga. Tuy nhiên, Moscow không từ bỏ quyết tâm này. Konstantin Zura, phát ngôn viên của Bộ Quốc phòng Ukraine, nói rằng các quan chức ở Kiev nhận thức được những nỗ lực của Nga và đang thực hiện các biện pháp để vô hiệu hóa chúng. Đại sứ quán Nga tại Washington đã không trả lời yêu cầu bình luận. Washington Post nhắc lại rằng Starlink đã chứng tỏ tầm quan trọng đối với quân đội Ukraine. Kiev vốn dựa vào các thiết bị đầu cuối di động nhỏ để liên lạc trên chiến trường và chuyển tiếp thông tin tình báo. Các lực lượng Nga đã vô hiệu hóa thành công khả năng Ukraine sử dụng các thiết bị liên lạc khác, bao gồm radio và điện thoại di động. Tuy nhiên, họ chưa thể phá hủy tín hiệu vệ tinh của Kiev. Gần đây đã có báo cáo về việc vệ tinh Starlink ngừng hoạt động ở Ukraine. Tuy nhiên, chưa rõ đó có phải là kết quả từ các cuộc thử nghiệm hệ thống Topol của Nga hay không, hoặc có phải là do lực lượng của Moscow tiếp tục gây nhiễu bằng hệ thống tác chiến điện tử Tirada-2 hay không. Kiev đã báo cáo tình trạng gián đoạn tín hiệu hồi tháng 10 khi quân đội phản công tiến đánh lực lượng Nga ở phía đông và nam. Vào thời điểm đó, các quan chức Ukraine cho rằng SpaceX đã hạn chế truy cập Internet ở những khu vực đó để ngăn Nga sử dụng dịch vụ. Các nhà phân tích đã xác định được ít nhất 7 tổ hợp Topol ở Nga, tất cả đều được đặt cạnh các cơ sở dùng để theo dõi vệ tinh. Mặc dù các tổ hợp Topol đặt trên khắp nước Nga có thể được sử dụng cho mục đích phòng thủ, nhưng 3 địa điểm được tiết lộ trong đánh giá tình báo của Hoa Kỳ, bao gồm một tổ hợp đặt bên ngoài Moscow, một địa điểm gần Crimea và một địa điểm khác ở Kaliningrad, vùng lãnh thổ phía Tây của Nga, là những địa điểm gần các cơ sở của Ukraine nhất. Như vậy, chúng hoàn toàn có thể tiến hành nhiệm vụ tấn công vào lãnh thổ của Kiev. Xung đột Đông Âu đã đổ thêm dầu vào mối quan hệ nóng như lửa đốt giữa Nga và phương Tây. France 24 hôm 19 tháng 4 cho biết Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã kêu gọi các quốc gia cùng chí hướng, hợp lực chống lại các lệnh trừng phạt của phương Tây. Thông điệp trên được ông đưa ra trong chuyến công du Mỹ Latin. Thảo luận về cuộc chiến của Nga ở Ukraine với người đồng cấp Venezuela Ivanzin ở Caracas, ông Lavrov đã gọi các đồng minh Venezuela, Cuba và Nicaragua là những quốc gia đã chọn con đường của riêng mình. Ông chỉ ra rằng, giống như Nga, những nước trên đều là đối tượng của các lệnh trừng phạt kinh tế từ phương Tây. Từ đó, vị Ngoại trưởng nêu thông điệp các nước cần phải hợp lực chống lại việc phương Tây đơn phương tạo áp lực và tống tiền các nước khác. Trong khi đó, Mỹ tiếp tục có động thái khoét sâu bất đồng với Nga. Cụ thể, Tổng thống Joe Biden đã gia hạn lệnh cấm các tàu có liên quan đến Nga đi vào cảng của Mỹ. Lệnh cấm này đã được công bố vào tháng 4 năm ngoái và hết hạn vào tuần này. Ông Biden viết trong bức thư gửi Quốc hội, các chính sách và hành động của Nga nhằm duy trì chiến sự ở Ukraine một cách phi lý, vô cớ và tàn bạo, tiếp tục gây xáo trộn hoặc đe dọa các mối quan hệ quốc tế của Mỹ. Chưa dừng lại ở đó, truyền thông Đan Mạch Die Nyheder trích dẫn thông tin từ các cơ quan tình báo và chuyên gia cho biết Nga đang lập bản đồ cơ sở hạ tầng ngoài khơi của các nước Bắc Âu. Moscow có thể đang lên kế hoạch phá hoại các trang trại điện gió, đường ống dẫn khí đốt, cáp điện và Internet ở vùng biển xung quanh Đan Mạch, Na Uy, Phần Lan và Thụy Điển. Các chuyên gia cho biết thông tin liên lạc hải quân ở vùng biển Bắc Âu đã bị chặn. Diễn biến trên tiết lộ sự hiện diện của các tàu ma, bao gồm tàu khảo sát hải dương Đô đốc Vladimirsky của Nga, được triển khai cho mục tiêu nghiên cứu biển. Các tàu được cho là có liên quan đến nhiệm vụ tình báo và đã xuất hiện ở phía bắc đảo Sjælland của Đan Mạch. Một nhà báo và nhiếp ảnh gia của Die Nyheder đã tiếp cận con tàu. Một người mặc áo chống đạn và trang bị súng trường của Nga đã tiếp chuyện. Moscow đã bị cáo buộc thu thập các thông tin tình báo cho phép nước này tiến hành các cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng năng lượng và truyền thông trong trường hợp xảy ra xung đột lớn hơn với phương Tây. Đan Mạch, Na Uy, Phần Lan và Thụy Điển đều đã cung cấp viện trợ tài chính và quân sự đáng kể cho Ukraine kể từ khi xung đột Đông Âu nổ ra vào năm ngoái. Trong khi đó, Nhật Bản, quốc gia đồng minh của Mỹ, cũng có quan hệ khá sóng gió với Moscow. Bộ Quốc phòng Nga cho biết 8 máy bay ném bom tầm xa của nước này đã bay qua vùng biển trung lập ở biển Okhotsk và biển Nhật Bản, sau khi không quân Nga vừa có động thái tương tự gần một tháng trước, Sky News ngày 19 tháng 4 đưa tin. Theo Sky News, gần một tháng trước, hai máy bay Tupolev Tu-95MS của Nga cũng bay qua vùng biển Nhật Bản sau khi Thủ tướng Fumio Kishida bắt đầu chuyến công du đến Đông Âu. Trong chuyến đi này, Thủ tướng Nhật Bản đã gặp mặt Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và đến thăm Ba Lan. Theo đó, Nhật Bản cam kết viện trợ 5,5 tỷ đô la hỗ trợ nhân đạo và tái thiết cơ sở hạ tầng của Ukraine.
Được biết, quan hệ giữa Nhật Bản và Nga đã xấu đi trong nhiều năm qua. Hai nước chưa ký hiệp ước hòa bình sau Thế chiến II do bất đồng về quần đảo Kuril hiện do Nga kiểm soát. Tokyo cũng tuyên bố chủ quyền đối với khu vực này và gọi là lãnh thổ phương Bắc. Đàm phán giữa hai nước đã đóng băng từ tháng 3 năm 2022. Thưa quý vị, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Mỹ cho biết Hoa Kỳ đang ngăn chặn thành công các rủi ro và tránh được nguy cơ leo thang căng thẳng ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Tuy nhiên, việc Triều Tiên tiếp tục khiêu khích tên lửa và nhiều mối đe dọa khác đang đặt ra những thách thức nghiêm trọng cho hòa bình và sự ổn định trong khu vực. Hãng thông tấn Yonhap hôm 19 tháng 4 cho hay, trong phiên điều trần về vị thế quân sự của Hoa Kỳ và những thách thức an ninh quốc gia ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, Đô đốc John Aquilino nhấn mạnh các liên minh của Mỹ có vai trò quan trọng trong vấn đề ngăn chặn các hành động gây hấn từ Triều Tiên và Trung Quốc trong tương lai. Phát biểu tại phiên điều trần, Đô đốc John Aquilino cho biết Bộ Tư lệnh khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương đã thực hiện nhiều giải pháp để ngăn chặn xung đột, với quan điểm không làm căng thẳng leo thang. Đô đốc Aquilino kêu gọi Hoa Kỳ củng cố quan hệ hợp tác quân sự với đồng minh và đối tác hiện có, với mục đích ngăn chặn các hành vi gây hấn trong khu vực. Xung đột ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương không phải là không thể tránh khỏi, nhưng Mỹ không thể dựa vào những thành tựu trong quá khứ để đảm bảo một tương lai hòa bình, Đô đốc Aquilino nhấn mạnh. Theo vị tư lệnh Mỹ, rủi ro trong khu vực đang gia tăng bởi những vấn đề liên quan đến xung đột giữa Nga và Ukraine, các hành động quân sự quyết đoán của Trung Quốc cũng như những hành động khiêu khích của Triều Tiên. Mặc dù chiến tranh chưa xảy ra, nhưng đó là diễn biến không thể tránh khỏi. Bổ sung thêm, tướng Paul Lacamera, chỉ huy lực lượng Hoa Kỳ tại Hàn Quốc cho rằng cần phải củng cố hơn nữa Liên minh Hoa Kỳ-Hàn Quốc. Không nên xem liên minh là trọng tâm duy nhất để ngăn chặn Chủ tịch Kim Jong-un. Tuy nhiên, chiến tranh Triều Tiên đã để lại bài học kinh nghiệm phải luôn sẵn sàng và phát triển lực lượng cùng các đồng minh để đảm bảo hòa bình và ổn định trên bán đảo, tướng Lacamera khẳng định. Được biết, từ đầu năm 2022, Triều Tiên đã phóng gần 100 tên lửa đạn đạo, đồng thời đe dọa có thể sử dụng vũ khí hạt nhân để tấn công phủ đầu chống lại Mỹ và Hàn Quốc. Ở diễn biến khác, Tổng thư ký NATO vừa lên tiếng kêu gọi Trung Quốc tăng cường tính minh bạch về vũ khí hạt nhân và tham gia tạo ra khuôn khổ kiểm soát vũ khí quốc tế. Hãng tin NHK hôm 19 tháng 4 trích lời phát biểu của Tổng thư ký Jens Stoltenberg tại một hội nghị của NATO tại Washington, đề cập đến những thách thức an ninh mà các quốc gia thành viên NATO đang phải đối mặt. Cụ thể, Tổng thư ký NATO cho biết Trung Quốc đang phát triển nhanh chóng kho vũ khí hạt nhân mà không minh bạch thông tin, mặc dù theo ước tính Bắc Kinh sẽ sở hữu 1.500 đầu đạn vào năm 2035. Với tư cách là một cường quốc toàn cầu, Trung Quốc nên có trách nhiệm và Bắc Kinh cũng sẽ được hưởng lợi từ việc minh bạch số liệu bởi khả năng dự đoán và vấn đề an ninh sẽ được đảm bảo tốt hơn nhờ các thỏa thuận kiểm soát vũ khí. Ông Jens Stoltenberg cho biết thêm. Tại hội nghị, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman cũng lên tiếng chỉ trích việc Nga tuyên bố triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus hồi tháng 3. Thứ trưởng Wendy Sherman cho rằng đây là hành động leo thang nguy hiểm và khẳng định Mỹ sẽ theo dõi sát sao động thái này. Liên quan đến căng thẳng ở eo biển Đài Loan, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol hôm 19 tháng 4 cho biết ông tuyệt đối phản đối mọi nỗ lực thay đổi hiện trạng ở đảo Đài Loan bằng vũ lực. Taiwan News nhận định, dường như lối tiếp cận của lãnh đạo Hàn Quốc đối với một trong những vấn đề nhạy cảm ở Đông Á đã khác hơn so với trước đây. Cụ thể ra sao? Mời quý vị cùng tiếp tục tìm hiểu. Nhà lãnh đạo Hàn Quốc Yoon suk yeol nói rằng, xét cho cùng, căng thẳng hiện nay là do các nỗ lực thay đổi hiện trạng bằng vũ lực. Seoul và cộng đồng quốc tế hoàn toàn phản đối hành động đó. Vấn đề đảo Đài Loan không chỉ đơn giản là chuyện giữa Trung Quốc và Đài Loan, mà đó còn là vấn đề toàn cầu, tương tự như vấn đề Triều Tiên. Được biết, trong cuộc phỏng vấn với Reuters hồi tháng 11 năm ngoái, ông Yoon chỉ nói rằng ông kiên quyết phản đối mọi nỗ lực nhằm đơn phương thay đổi hiện trạng, trái ngược với những bình luận gần đây, trong đó nhấn mạnh yếu tố vũ lực. Thông điệp trên được ông Yoon đưa ra trước thềm chuyến thăm Mỹ vào tuần tới. Trong đó, ông sẽ gặp Tổng thống Joe Biden và dự kiến thảo luận về các nỗ lực song phương nhằm ngăn chặn các mối đe dọa hạt nhân từ Triều Tiên. Về vấn đề Ukraine, cho đến nay, Seoul đã bớt nêu thông điệp phản đối cuộc chiến của Nga do các công ty của Moscow đang hoạt động tại Hàn Quốc và Nga cũng có sức ảnh hưởng đáng kể đối với Triều Tiên. Trung Quốc luôn xem đảo Đài Loan là một tỉnh ly khai, chờ thống nhất của nước này và không loại trừ khả năng thu hồi bằng vũ lực nếu cần. Bắc Kinh đã kêu gọi các nước khác tuân thủ nguyên tắc một Trung Quốc và không can thiệp vào công việc nội bộ của nước này.
Thưa quý vị, một cựu cố vấn cấp cao về vấn đề Triều Tiên của Tổng thống George Bush cho biết Bình Nhưỡng có thể tiến hành một vụ thử hạt nhân trước chuyến thăm Mỹ của Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol vào tuần tới. Hãng tin Korea Herald cho biết trong cuộc phỏng vấn hôm 19 tháng 4, Victor Cha, cố vấn cấp cao của chính quyền Tổng thống Mỹ George Bush cho biết khi quan hệ ngoại giao giữa Hoa Kỳ và Triều Tiên rơi vào bế tắc, Bình Nhưỡng đang có nhiều hành động tiêu cực. Tổng thống Hàn Quốc sẽ có chuyến công du đến Mỹ trong một tuần nữa và các cuộc tập trận chung Mỹ-Hàn vẫn đang được thực hiện. Những động thái này có thể khiến Triều Tiên tiến xa hơn, có thể là vụ thử hạt nhân lần thứ 7 hoặc một động thái đáp trả tương tự, cựu cố vấn Victor Cha nhận định. Các biện pháp trừng phạt cũng như những tác động từ phía Trung Quốc không tỏ ra có tác dụng đối với Triều Tiên. Mặc dù vậy, ông Victor Cha không tán thành đề xuất chia sẻ hạt nhân gần đây với lý do có khả năng gây ra rủi ro về chính trị. Theo ông Victor Cha, việc Hàn Quốc sở hữu vũ khí hạt nhân sẽ không giúp cải thiện khả năng răn đe mà thay vào đó tạo ra bất ổn vì vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Hàn Quốc sẽ trở thành mục tiêu hàng đầu của Triều Tiên. Tuy nhiên, ông Victor Cha cũng bày tỏ sự tin tưởng vào Mỹ trong việc phát triển khả năng răn đe mở rộng. Đối với vấn đề này, cần đảm bảo hai yếu tố là khả năng quân sự và ổn định chính trị. Không nghi ngờ Mỹ có thể hỗ trợ phát triển khả năng quân sự, nhưng việc ổn định chính trị là yếu tố khó hơn nhiều. Ông cho biết thách thức nằm ở việc tìm ra phương pháp phù hợp để giải quyết từng bước một cách hiệu quả. Mặc dù chưa rõ có thông báo nào sẽ được đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh sắp tới, nhưng ông tin rằng hai nước đang tập trung vào việc tìm kiếm động thái trấn an chính trị để giải quyết vấn đề. Theo đó, nhiều khả năng Tổng thống Joe Biden sẽ trấn an để khẳng định cam kết của Mỹ. Có thể bài phát biểu sẽ đề cập đến mối quan hệ không khoảng cách giữa liên minh Mỹ-Hàn, ông Victor Cha nhận xét. Cũng theo hãng thông tấn Yonhap, Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc Lee Jong-suk hôm 17 tháng 4 thề sẽ phối hợp với các công ty quốc phòng trong nước để đạt mục tiêu xuất khẩu vũ khí trị giá 20 tỷ đô la Mỹ. Tuyên bố trên tái củng cố cam kết vị trí của Seoul trên thị trường vũ khí toàn cầu. Thông điệp trên được ông Lee đưa ra trong cuộc gặp với lãnh đạo các công ty, quan chức thuộc Bộ Quốc phòng và cơ quan quản lý chương trình mua sắm quốc phòng. Năm nay, Hàn Quốc đặt mục tiêu tăng nguồn xuất khẩu vũ khí lên 20 tỷ đô la Mỹ, cao hơn mức 17,3 tỷ đô la Mỹ đã đạt được vào năm ngoái. Ông Lee tuyên bố Bộ Quốc phòng sẽ phối hợp với các đơn vị trong nước tạo thành nhóm chuyên trách thúc đẩy mục tiêu đạt mức xuất khẩu vũ khí 20 tỷ đô la Mỹ trong năm nay. Bộ Quốc phòng Hàn Quốc tái khẳng định chính quyền Tổng thống Yoon suk yeol muốn đạt hòa bình thông qua sức mạnh. Ông Lee nói thêm, bên cạnh những nỗ lực khác, ngành công nghiệp quốc phòng Hàn Quốc cũng sẽ là một bộ phận góp phần thúc đẩy hòa bình thế giới thông qua sức mạnh. Chủ tịch Hiệp hội Công nghiệp Quốc phòng Hàn Quốc, Eugene Kim đã hoan nghênh nỗ lực hỗ trợ ngành quốc phòng của chính phủ. Để ngành công nghiệp quốc phòng Hàn Quốc viết nên trang sử mới và tiếp tục phát triển, điều quan trọng là phải thành công trong nỗ lực xuất khẩu hệ thống vũ khí ra thị trường quốc tế. Cả doanh nghiệp và nhà nước phải phối hợp để đạt mục tiêu đó. Năm ngoái, nguồn vũ khí xuất khẩu của Hàn Quốc đã đạt mức cao kỷ lục sau khi nước này ký hợp đồng bán cho Ba Lan xe tăng K2, pháo tự hành K9, tiêm kích FA-50 và bệ phóng tên lửa Chumo. Bộ Quốc phòng đã tiết lộ mục tiêu Hàn Quốc phấn đấu trở thành nhà xuất khẩu quốc phòng lớn thứ tư thế giới, chiếm 5% thị phần xuất khẩu vũ khí toàn cầu vào năm 2027. Tại Nhật Bản, cảnh sát nước này đã quyết định dùng trí tuệ nhân tạo để quét các nền tảng trực tuyến nhằm tìm ra các thông tin liên quan đến việc tự chế súng và chất nổ, NHK hôm 19 tháng 4 cho biết. Cơ quan Cảnh sát Quốc gia có kế hoạch giới thiệu một công nghệ được gọi là xử lý công nghệ tự nhiên vào tháng 9 tới. Công nghệ này có thể phân tích văn bản và các nội dung đơn lẻ có thể gây nguy hiểm nghiêm trọng cho cuộc sống con người. Kể từ hồi tháng 2 năm nay, cơ quan này đã yêu cầu người quản lý các website xóa nội dung liên quan đến cách thức tự chế súng và chất nổ. Công nghệ mới sẽ được áp dụng đối với các bài đăng trên Twitter và YouTube. Cảnh sát Nhật Bản hy vọng trí tuệ nhân tạo có thể tìm ra các nội dung nguy hại chính xác hơn so với cách thủ công, tức tìm kiếm thông qua từ khóa. Nỗ lực kiểm soát thông tin trên không gian mạng tại Nhật Bản đã trở nên khắt khe hơn sau vụ cựu Thủ tướng Shinzo Abe bị một người đàn ông sát hại bằng khẩu súng tự chế vào tháng 7 năm ngoái. Hồi cuối tuần trước, một người đàn ông khác cũng đã bị bắt sau khi cố gắng ném vật được cho là chất nổ tự chế về phía Thủ tướng đương nhiệm Fumio Kishida, nhà lãnh đạo không bị thương sau vụ việc. Liên quan đến xung đột ở Sudan, Reuters ghi nhận vào hôm 18 tháng 4, hàng chục cư dân ở phía bắc thủ đô Khartoum đã xếp hàng mua bánh mì tại cửa hàng duy nhất vẫn còn mở cửa, giữa lúc đất nước biến động nghiêm trọng.
4 ngày sau khi xung đột giữa phe quân đội và lực lượng hỗ trợ nhanh nổ ra, tình hình ngày một trở nên tồi tệ hơn và ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống thường dân. Một người đàn ông chia sẻ với Reuters, đây là tiệm bánh duy nhất còn mở cửa, phục vụ cho người dân ở 6 khu phố. Có nhiều tiệm bánh khác nữa, nhưng vì thiếu điện nước nên chỉ có tiệm này còn hoạt động. Trong một siêu thị, một người dân khác than thở, tình hình thực sự rất khó khăn. Đây là ngày thứ tư liên tiếp khu vực phía Bắc thủ đô chịu cảnh thiếu điện nước, mọi thứ diễn ra rất đột ngột. Người dân hầu như không kịp trở tay, hầu hết hàng hóa đã cạn kiệt, mọi người cố tìm thứ gì đó để mua nhưng bất lực. Một người phụ nữ chia sẻ thêm, chúng tôi đang vật lộn với tình cảnh khó khăn, không điện, không nước. Thực sự hoảng loạn, chúng tôi không thể ngủ yên trong 4 ngày qua, bọn trẻ rất sợ hãi. Được biết, cuộc xung đột ở Sudan xảy ra giữa quân đội nước này và lực lượng hỗ trợ nhanh đã bùng nổ 4 ngày trước, gây ra thảm họa nhân đạo. Hệ thống y tế của nước này gần như sụp đổ, ít nhất 185 người đã thiệt mạng sau khi giao tranh lan khắp cả nước. Các bên giao tranh đã đồng ý ngừng bắn trong vòng 24 giờ. Tuy nhiên, tình trạng tạm lắng không bao lâu thì các cuộc bắn phá đã tiếp diễn ở thủ đô Khartoum vào hôm 18 tháng 4. Mỹ đã tạo áp lực yêu cầu các bên kiềm chế cuộc bạo lực dẫn đến khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng. Reuters hôm 19 tháng 4 cho biết Úc đã tuyên bố sẽ đưa ra các tiêu chuẩn mới đối với khí thải xe cộ để thúc đẩy việc sử dụng ô tô điện. Đây là nỗ lực của Canberra nhằm đuổi kịp các nền kinh tế phát triển khác. Chỉ có 3,8% số xe hơi bán ra ở Úc vào năm ngoái là xe điện. Mức này thấp hơn nhiều so với các nền kinh tế phát triển khác như Anh và châu Âu. Ở các khu vực này, xe điện chiếm lần lượt là 15% và 17% số ô tô bán ra trong năm 2022. Bộ trưởng Năng lượng Úc Chris Bowen cho biết chiến lược thúc đẩy phương tiện chạy bằng điện mới sẽ đưa ra tiêu chuẩn tiết kiệm nhiên liệu, chỉ rõ lượng CO2 mà ô tô được phép thải ra khi vận hành. Thông tin chi tiết sẽ được công bố vào những tháng tới. Ngoài Nga, Úc là quốc gia phát triển duy nhất chưa đặt ra các tiêu chuẩn tiết kiệm nhiên liệu để khuyến khích các nhà sản xuất cung cấp nhiều phương tiện chạy bằng điện và không phát thải khí. Ông Bowen nói, giao thông vận tải đang là nguồn phát khí thải CO2 lớn thứ 3 ở Úc. Sáng kiến mới sẽ giúp cắt giảm khí thải của Úc ít nhất 3 triệu tấn carbon vào năm 2030 và hơn 10 triệu tấn carbon vào năm 2035. Thưa quý vị, Reuters hôm 19 tháng 4 cho biết khách Trung Quốc đặt các chuyến du lịch ở nhiều nước châu Á khác trong dịp quốc tế lao động mùng 1 tháng 5 tiếp tục phục hồi, nhưng vẫn chưa thể đạt mức trước đại dịch do không đủ chuyến bay. Chưa kể giá về các chuyến bay dài cũng đã tăng vọt. Công ty du lịch trực tuyến lớn nhất Trung Quốc Ctrip cho biết, số lượt khách đặt tour du lịch nước ngoài cho dịp lễ kéo dài từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5 sắp tới đã tăng lên 157% so với đầu tháng 4. Tuy nhiên, các hãng bay vẫn chưa kịp phục hồi để đáp ứng nhu cầu du lịch quốc tế tăng lên, do Trung Quốc đã đóng cửa biên giới trong 3 năm và số lượt khách vẫn còn khá thấp so với thời hoàng kim của mảng du lịch nước ngoài tại Trung Quốc. Dữ liệu mới nhất từ Bộ Du lịch Thái Lan cho thấy, hồi tháng 2, hơn 150.000 du khách Trung Quốc đã đến Thái Lan. Đây là mức cao nhất trong vòng 3 năm gần đây, nhưng vẫn thấp hơn 85% so với mức vào tháng 2 năm 2019. Các lượt khách Trung Quốc du lịch Nhật Bản và Hàn Quốc chỉ mới phục hồi 5-10% so với mức hồi tháng 2 năm 2019. Siana Zhu, nhà kinh tế học Trung Quốc đánh giá, các lượt du lịch nước ngoài còn thấp chủ yếu là do ngành hàng không chưa đáp ứng đủ nguồn cung và bất cập tại các điểm đến. Theo ghi nhận của Reuters vào hôm 18 tháng 4, một cột khói và tro bụi đã phủ kín bầu trời khu vực gần núi lửa Nevado Denruy. Cơ quan Điện chất quốc gia cho biết người dân ở ngôi làng Murillo gần với núi lửa vẫn đang sinh sống bình thường bất chấp cảnh báo nguy hiểm. Adema Para, một nông dân 48 tuổi sống trong khu vực cho biết, ông không màng đến áp lực sơ tán. Tôi đã ở đây từ năm 1985, đó là một cú sốc cực lớn và chúng tôi đã quen với điều đó, ông nói. Thông báo qua đài phát thanh, quân đội Colombia đã cập nhật cho người dân nguy cơ núi lửa phun trào, đồng thời cấp các bộ dụng cụ y tế cần thiết trong trường hợp họ buộc phải di tản. Đại tá Alvaro Ivan Santa nói, quân đội cũng đã triển khai lực lượng để cải thiện các tuyến đường mà người dân có thể dùng để sơ tán khỏi các vùng nguy hiểm nhất. Được biết, vụ phun trào núi lửa vào năm 1985 đã khiến hơn 25.000 người thiệt mạng. Đây là một trong những thảm họa thiên nhiên kinh hoàng nhất ở Colombia. Các trận lở đất đã chôn vùi toàn bộ khu dân cư. Chính phủ đã nâng mức cảnh báo núi lửa lên mức cam sau khi hoạt động địa chấn gia tăng, cho thấy núi lửa có khả năng phun trào trong vài ngày hoặc vài tuần tới. Theo Cơ quan Quản lý Thảm họa Quốc gia, khoảng 57.000 người sống gần khu vực núi lửa nguy hiểm. Thảm họa năm 1985 là vụ phun trào núi lửa chết chóc thứ tư trong lịch sử loài người.
Một nhóm chuyên gia Nhật Bản đang ở Thổ Nhĩ Kỳ để giúp các nạn nhân sống sót trong vụ động đất kinh hoàng hồi tháng 2 bằng cách chia sẻ kinh nghiệm về thảm họa kép, động đất và sóng thần lớn xảy ra ở phía đông Nhật Bản vào năm 2011, NHK hôm 19 tháng 4 cho biết. Nhóm 5 thành viên từ Viện Nghiên cứu Quốc tế về khoa học thảm họa của Đại học Tohoku, Nhật Bản đã đến thăm tỉnh phía nam Hatay của Thổ Nhĩ Kỳ hôm 18 tháng 4. Hatay là khu vực bị phá hủy nghiêm trọng trong trận động đất làm rung chuyển phía nam Thổ Nhĩ Kỳ và Syria hồi tháng 2. Chỉ riêng ở Thổ Nhĩ Kỳ, thảm họa đã khiến hơn 50.000 người thiệt mạng và phá hủy 56.000 tòa nhà. Các thành viên trong nhóm đã kiểm tra các tòa nhà sụp đổ để xem liệu chúng có được xây dựng bằng vật liệu kém chất lượng hay không. Họ cũng thăm nơi ở tạm của 530 người trong khoảng 70 căn lều. Các thành viên nhấn mạnh điều quan trọng là phải đảm bảo sức khỏe cho những nạn nhân may mắn sống sót. Họ cũng đề xuất lắp các nhiệt kế để đảm bảo nhiệt độ trong lều không quá nóng. Giáo sư Imamura Fumihiko nói rằng trẻ em và những người dễ bị tổn thương đang được chăm sóc tại các nơi ở tạm. Ông cũng nói rằng các báo cáo sẽ góp phần cải thiện khả năng đề phòng thảm họa của Thổ Nhĩ Kỳ. Các chuyên gia cũng có kế hoạch gặp giới chức quản lý thảm họa trong thời gian ở lại Thổ Nhĩ Kỳ cho đến ngày 20 tháng 4. Thưa quý vị, đảo Sardinia, vùng tự trị của Ý đã thành công kết hợp hai nỗ lực là tái chế và bảo vệ các loài chim di cư và có nguy cơ tuyệt chủng thông qua dự án nền kinh tế tuần hoàn xanh. Thông qua dự án trên, một hòn đảo nhân tạo đã hình thành từ rác thải trong ngành nuôi trài. Đây là hòn đảo để các loài chim di cư đến làm tổ, nằm ở vịnh Oristano, tạo nên hoàn toàn từ vỏ chai. Nơi này là thành quả từ sự hợp tác giữa Tổ chức Phi lợi nhuận biển và bờ biển Địa Trung Hải cùng Niedistat, đơn vị quản lý chuỗi trại nuôi trài ở vùng vịnh Oristano. Alessio Sata, Chủ tịch Tổ chức Biển và Bờ biển Địa Trung Hải nói, dự án được tiến hành hoàn toàn từ nguồn rác thải sau quá trình xử lý các con trài ở những trại nuôi trên bờ biển phía đông Sardinia. Mục đích là tái chế vỏ chai để tạo ra khu vực để các loài chim di cư có thể đến làm tổ. Thời gian qua, chúng đã bị nhiều loài động vật như chó mèo và cáo đe dọa ăn thịt. Từ khi hòn đảo hình thành, nhiều loài chim đã đến làm tổ, bao gồm nhàn mào sandwich, nhàn hồng và chim cà kheo. Hòn đảo này là điểm dừng chiến lược từ châu Phi sang châu Âu. Tại đây, các loài chim có thể nghỉ ngơi và tìm thức ăn mà không phải đối mặt nguy cơ bị các loài động vật hoang dã ăn thịt. Liên quan đến lĩnh vực y tế, Reuters hôm 19 tháng 4 dẫn thông tin từ các chuyên gia cho biết một bệnh nhân ở Tây Ban Nha đã tiến hành cấy ghép phổi bằng kỹ thuật tiên tiến với sự hỗ trợ của robot thông qua quy trình mới. Trong đó, bác sĩ có thể cấy ghép phổi cho bệnh nhân mà không cần tách xương sườn và mở lồng ngực. Đây là bệnh nhân đầu tiên trải qua quy trình ghép phổi mới, an toàn và ít đau đớn hơn. Bác sĩ phẫu thuật sử dụng robot để rạch một phần nhỏ trên da, mỡ và cơ để loại bỏ phần phổi bị tổn thương. Phổi mới sau đó được đưa vào một ống nhỏ thông qua vết rạch dài khoảng 20 cm ở phần dưới của xương ức. Trong khi đó, theo phương pháp truyền thống, bác sĩ phải tạo vết rạch lớn hơn khoảng 30,5 cm. Thưa quý vị, Liên Hợp Quốc mới đây cảnh báo 48 triệu người ở Tây và Trung Phi sẽ phải đối mặt với tình trạng mất an ninh lương thực nghiêm trọng trong những tháng tới. Đánh giá được đưa ra sau cuộc họp của các quan chức nhân đạo Liên Hợp Quốc hôm 18 tháng 4. Theo Liên Hợp Quốc, các khu vực Tây và Trung Phi đang hứng chịu những rủi ro do nhiệt độ ngày càng tăng cao và lượng mưa thất thường. Cuộc xung đột ở Ukraine cũng góp phần gây ra tình trạng thiếu lương thực và phân bón ở một trong những khu vực nghèo nhất thế giới này. Theo phân tích do Chương trình Lương thực Thế giới, Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc, Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc cùng Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc đưa ra, số người không được tiếp cận thường xuyên với thực phẩm an toàn và bổ dưỡng ở Tây và Trung Phi sẽ đạt 48 triệu người trong khoảng thời gian từ tháng 6 đến tháng 8. Trong số đó, 45.000 người ở các quốc gia thuộc khu vực Sahel bán khô cằn phía nam sa mạc Sahara sẽ trải qua nạn đói thảm khốc. Theo cố vấn cấp cao của Chương trình Lương thực Liên Hợp Quốc Alexandre Likuziat, thực trạng này là một phần do các cuộc giao tranh giữa các tay súng Hồi giáo và lực lượng chống cực đoan đã chặt đứt các tuyến cung cấp lương thực đến một số khu vực của Sahel, đặc biệt là những điểm nóng xung đột quanh hồ Chad và ở Cộng hòa Trung Phi. Cũng theo phân tích, tình trạng thiếu lương thực đồng nghĩa với việc khoảng 16,5 triệu trẻ em dưới 5 tuổi ở Tây và Trung Phi sẽ bị suy dinh dưỡng cấp tính trong năm nay. Thưa quý vị, giống như mọi năm, cứ vào thời điểm này ở Bỉ, hoa chuông xanh lại nở rộ, tạo nên những tấm thảm thực vật đầy mê hoặc và huyền diệu bao phủ cả khu rừng Halle cách không xa thủ đô Bruxelles.
Vào giữa tháng 4 hàng năm, khi thời tiết trở nên ấm áp, người dân Bỉ lại đổ về khu rừng xanh lam Halley, nằm cách thủ đô Bruxelles khoảng 30 phút về phía nam, để ngắm triệu đóa hoa chuông xanh khoe sắc. Đến đây, du khách có thể đi dọc các con đường mòn dài hàng cây số xuyên qua khu rừng, chiêm ngưỡng cảnh tượng đầy mê hoặc với những bông hoa sắc xanh lam bên dưới, đối lập với các mảng màu xanh lá của tán cây rẻ gai ở phía trên. Một đầu bếp bánh ngọt tên Johan Angel đã vượt qua chặng đường dài 120 km từ Roskilde để đến rừng Halley. Ông chia sẻ, ở đây có một lượng lớn hoa chuông xanh, chúng xuất hiện khắp mọi nơi. Trên hết, đây là một ngày đẹp trời, tôi thật sự thích khoảnh khắc này. Hoa chuông xanh thường nở chỉ trong khoảng thời gian ngắn từ 7 đến 10 ngày, vào nhiều thời điểm khác nhau trong năm, tùy thuộc vào điều kiện thời tiết và lượng ánh sáng mặt trời mà chúng nhận được. Tuy nhiên, thời điểm đẹp nhất để ngắm hoa chuông xanh là nửa cuối tháng 4. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.